Cùng là phim kinh doanh, kép Đàm Tùng Vân với Lưu Diệc Phi và Triệu Lộ Tư, chênh lệch lớn như vậy. Trời ơi! Kể từ sau bộ phim Đình Đám Y Hồng Lâu Mộng, có sự tham gia của Lưu Diệc Phi và Trần Hiểu vào năm 2022. Phim truyền hình về đề tài kinh doanh có nhân vật nữ chính cũng mọc lên như nấm sau mưa vào năm 2024. Tuy nhiên, rất khó để đạt được kết quả tốt khi mở màn Nghệ Mộng Hoa Lục. Dù sao thì một người cũng là tiên tử Lưu Diệc Phi. Mỗi nụ cười và cái nhíu mày trong vở kịch đều có thể được gọi là một bữa tiệc sắc đẹp. Thật sự rất khó để không thu hút mọi người ở lại vì vẻ đẹp của chị Tiên. Một người đàn ông đẹp trai khác được công nhận là trang phục cổ xưa Chen Xiaomi dù cả hai đều đã 37 tuổi. Ngoại hình của họ chắc chắn thuộc hàng đẳng cấp riêng biệt trong số các phim cổ trang. Nam nữ chính đẹp trai trong cùng một khung hình trông rất cho dù là cốt truyện. Diễn xuất hay ngoại hình trong phim, khán giả đều bị cuốn hút hoàn toàn. Hơn 800.000 người đã cho trò chơi này số điểm cao là 7,9 và trò chơi vẫn đang nhận được nhiều đánh giá tích cực. Vẻ đẹp của Lưu Diệc Phi thực sự là tấm hộ chiếu cho các bộ phim thần tượng cổ trang. Tuy nhiên, vào năm 2024, ngoại trừ Ệ Tịch Hoa Chỉ, lượng người xem trung bình mỗi tập phim của phim kinh doanh đều đạt hơn 4.000. Mặc dù rating khá tốt nhưng lượng người xem lại thấp. Những bộ phim truyền hình khác như Spare Kutai and Dây Kutai có sự tham gia của nữ hoàng phim truyền hình 95 tuổi nổi tiếng Triệu Lộ Tư và Lưu Vân Ninh đã phải chịu một thất bại thảm hại về tỷ suất người xem. Người ta cho rằng Esujin Renji có sự tham gia của nữ hoàng phim truyền hình 90 tuổi Đàm Tùng Vận sẽ đột phá được vòng vây, nhưng thậm chí không thể đạt được trung bình 1.000 tập. Đại lục 2 bên cạnh. Tôi không ngờ tới điều đó. Triệu Lộ Tư lấy Ế Màn Ngọc và Lưu Vân Ninh làm cái cớ rằng mình không đẹp trai. Ngoại hình của mình khiến mọi người nản lòng không muốn đóng phim. Mặc dù cô ấy cũng diễn xuất không tốt trong bộ phim này. Nhưng toàn bộ màn trình diễn hoàn toàn giống như lớp trang điểm bán vĩnh viễn của Cúc Tịnh Y đã biến mất mãi mãi. Phim cổ trang có đủ mọi thứ từ hộp sọ cao, tóc xoăn và đồng phục tù bó sát. Nhưng nhìn chung vẫn đẹp, chỉ là quá hiện đại. Điểm cũng là 5,8. Là một diễn viên, anh ta không nên làm ngược lại. Nữ chính của Ê Màn Ngọc và Màn Ngọc Ê thất bại trong việc kinh doanh ngọc trai. Sau đó Y gia tộc gấm Ê bán vải và tỷ lệ đánh giá trực tuyến rất tệ. Đàm Tùng Vận hoạt bát và đáng yêu không thể cứu được Trịnh Nghiệp Thành, người luôn được mệnh danh là viên ngọc. Màu sắc của trang phục, mái tóc xấu xí và khuôn mặt nhợt nhạt thực sự khiến tôi không muốn vào vai nam chính. Nếu như phần trang điểm và ánh sáng trong Eternal Night Star River của Đinh Vũ Hy chỉ cần được một nửa của anh ấy là được rồi. Ngay cả nữ hoàng phim chống Nhật Đàm Tùng Vận cũng bất lực trong tình huống này. Ngoài ra còn có một nhân vật nam thứ ba có khuôn mặt đã thay đổi, và hình nền giả khiến mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Mặc dù là phim về một người phụ nữ và ba người đàn ông, nhưng sự xuất hiện của người đàn ông thứ nhất, thứ hai và thứ ba thực sự không đạt chuẩn của một bộ phim cổ trang. Điều duy nhất đáng xem là sự dễ thương của Đàm Tùng Vận, thật đáng tiếc khi cô gái 30 này vẫn có khuôn mặt dễ thương và hoạt bát của một cô gái 18 tuổi. Khi so sánh giữa Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành và Triệu Lộ Tư và Lưu Vân Ninh, Về Thuyền Liễu Ghi của Vương Sở Nhiên và Trương Nguyễn Nghi, vốn có rating trung bình trong mùa hè sản xuất nổi bật. Lưu Miên Đường, người bán đồ sứ, thực sự xinh đẹp và lộng lẫy. Vẻ đẹp tự nhiên và thanh lịch của cô ấy hoàn toàn có thể so sánh với Lưu Diệc Phi. Và cô ấy ngay lập tức thoát khỏi khuôn mẫu của Bạch Châu Kiệt trong Ê Pháo Hoa của tôi. Trong thần tượng cổ trang 101 năm 2024, chỉ có Trương Tịnh Y và Vương Sơ Nhiên có màn thể hiện trung bình. Trong khi bộ phim nữ chính kinh doanh của Đàm Tùng Vân và Triệu Lộ Tư lại thất bại, điều này thực sự chứng minh rằng để trở thành một bộ phim hay, cả cốt truyện và diễn viên đối thủ đều phải trực tuyến. 02. Lời truyền miệng về Thư Kim Nhân Gia được công bố, đánh giá bị phân cực. Đàm Tùng Vận và Henry Chen là những tay súng lớn nhất. Không lâu sau khi bộ phim truyền hình thời đường Màn Ngọc Rèm về một nữ doanh nhân kết thúc, Youku đã cho rằng kết thúc Cẩm Gia với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành.
Bối cảnh của tất cả các bộ phim đều là thời Đường. Đều kể về câu chuyện của nữ chính làm ăn, khi Rê Thư Kim Nhân Giáp được phát sóng, mọi người đều hét lên nghe được, thực sự có cảm giác giống như một sự pha trộn của nhiều bộ phim. Thêm vào đó, một số cốt truyện ở phần đầu cũng khá giống nhau, khi tất cả các nhân vật nữ chính đều xinh đẹp, mạnh mẽ và bi thảm. Cha của Kỷ Anh là Kỷ Quý Nam, một thợ dệt gấm nổi tiếng của Thục ở Nghi Châu. Vì ông phát triển ra loại lụa đỏ Thục nhiều màu sắc nhất nên bị các thế lực địa phương thèm muốn và đàn áp. Lưu Kim Quang mưu mô, lại vu cáo Kỷ Quý Nam là đem gấm cống phẩm kém chất lượng làm gấm tốt. Không chịu thừa nhận, muốn đi tìm Quan Tổng đốc để hỏi rõ sự thật, nhưng bị Quan lại giết chết ngay tại chỗ. Di Diên Duyên đã chứng kiến. Điều này khiến cô bị chấn thương tâm lý. Đây thực sự là một khởi đầu thảm khốc. Trải nghiệm của Di Diên Duyên rất giống với trải nghiệm của Giang Di Riêng trong EP Kutai and Dây Kutai. Cô ấy đã phạm tội sở hữu ngọc bích, khiến gia đình cô ấy bị gài bẫy và gây ra đau khổ cho những người sống sót. Phần mở đầu có vẻ hơi sến súa. Nhưng tông điệu của chương trình rõ ràng là vui tươi và nhẹ nhàng hơn. Sau khi Quý Nam mất, bà Quý một mình nuôi dưỡng Kỷ Dĩnh Dĩnh và em trai cô. Anh trai tôi có tính cách trầm tính và thích đọc sách. Tính cách của Kỷ Dĩnh Dĩnh hoàn toàn khác biệt, cô thẳng thắn nóng tính, là một mỹ nhân nóng bỏng nổi tiếng ở địa phương. Hơn nữa, Cơ Oánh Oánh thông minh lanh lợi, giỏi về gấm theo Thục, giỏi về kinh doanh, cũng am hiểu về binh pháp, có cách ứng phó với kẻ xấu riêng. Di Diên Duyên, cô là một người thông minh, lập dị và có sức bền bỉ vô song. Lúc đầu, anh chiến đấu với người chú trẻ độc ác, chủ nợ Hoa Chương Quý và tham gia cuộc thi gấm của Thục, Đậu Phương Phi. Di Diên Duyên và một số thương nhân bán lẻ lụa không có quyền lực hay xuất thân gì, nếu họ muốn bán được giá cao, họ phải trở nên nổi tiếng. Câu lạc bộ Phi Hoa sau khi thành lập đã gặp phải nhiều khó khăn, Kỷ Dĩnh Dĩnh đã giải quyết từng cái một, đầu óc kinh doanh của cô quả thực rất nhạy bén. Cô bắt đầu bán hộp mù và giảm giá một nửa cho 50 người đầu tiên mua chúng, khiến cho lụa trần không bán được trở nên khan hiếm. Những tập đầu thực sự mang đến cho khán giả một bộ phim cổ trang hấp dẫn và mới mẻ, hoàn toàn khác biệt so với tông điệu của Rê Bức Màn Ngọc Bích. 7 tập phim đã được phát sóng và nhận được nhiều lời truyền miệng, nhưng đánh giá của khán giả lại cực kỳ trái chiều. Trước tiên, hãy xem qua những đánh giá tốt. Này đã mang đến cho mọi người cảm giác rằng văn học nông nghiệp đang tỏa sáng thành hiện thực. Nó không phải là phim tình cảm hay về cuộc thi của phụ nữ. Nó lấy gấm Thục làm chủ đề. Hoàn thiện một cách diễn giải mới về văn hóa truyền thống và tập trung vào sự đổi mới nội dung. Vài cảnh quay đầu tiên của sản xuất gấm su thật tuyệt vời. Tôi thấy màu đỏ đẹp nhất trên màn hình. Thực sự mất rất nhiều công sức đằng sau máy quay. Tôi bị hấp dẫn bởi cảnh giặt và nhuộm lụa. Hóa ra không có di sản văn hóa phi vật thể nào là đơn giản. Tôi có thể cảm nhận được sự sâu sắc của văn hóa Trung Hoa. Những lời thoại trong vở kịch tràn đầy nét quyến rũ cổ xưa, đặc biệt là đoạn về việc thờ Lê Du, rất ấn tượng. Kỷ Dĩnh Dĩnh và Dương Kinh Lan đều là người ăn nói lưu loát, lời thoại lưu loát mạch lạc, cảnh Kỷ Dĩnh Dĩnh xuất hiện mang phong cách hài hước nhẹ có nhịp điệu chặt chẽ. Tất cả các nhân vật đều có giọng nói riêng và hình ảnh mượt mà. Về phần đánh giá tiêu cực, chủ yếu tập trung vào bộ lọc là miệng da lớn. Nhiều khán giả cho rằng Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành đã quá tuổi đóng phim cổ trang, nếp nhăn ở mũi và mệt mỏi không thể che giấu được. Khi Kỷ Dĩnh Dĩnh lớn lên, bộ lọc ánh sáng dịu được bật tối đa, vì vậy cô bị phàn nàn là có kết cấu kém. Những hình ảnh hiện lên của Di Diên Duyên có chút mờ nhạt. Như thể tất cả các bộ lọc đều được sử dụng để chiếu vào Đàm Tùng Vận. Ngoài ra, khi quảng bá cảnh quan của suối Hoàng Hoa, có thông tin cho rằng cảnh này được quay đặc biệt ở Quý Châu. Nhưng nhiều khán giả phàn nàn rằng cảnh thật trông giả, người thì bị cắt mất, phông nền trông giống như rừng trong ảnh. Ngoài ra còn có Di Diên Duyên do Đàm Tùng Vận thủ vai. Khá dễ thương và kỳ quặc, trong khi một số cư dân mạng lại nghĩ rằng cô ấy ồn ào và luôn vội vã vào mọi việc một cách liều lĩnh.
Giống như mọi người đang giặt lụa, tên bắt nạt Hoa Tưởng Dung lại tới. Mọi người đều chạy trốn, nhưng cô ta lại xông lên che chở cho những người khác. Cô ta gần như viết 3 chữ lớn "Kể tôi" mạnh mẽ lên trán Đàm Tùng Vận. Một số người còn phàn nàn rằng Đàm Tùng Vận đóng rất nhiều vai diễn sống động, có vẻ rất đồng nhất. Ngoại hình của Trịnh Nghiệp Thành cũng bị chỉ trích không thương tiếc. Mái tóc ria rồng ngắn ở hai bên trán khiến ngoại hình của anh ta trở nên thấp kém. Mũ đội lộn xộn và khuôn mặt nhợt nhạt khiến anh ta trông tiều tụy và uể oải. Sau này, khi đã trở thành quan tấn, đội mũ quan, trông ông đẹp trai hơn nhiều. Tất nhiên, cũng có người phàn nàn rằng cốt truyện cũ kỹ và nhàm chán, lời thoại rất ồn ào, nhưng những lời chính. Vậy, bạn nghĩ gì về bộ phim này? Liệu nó có trở thành một bộ phim thần tượng cổ trang ăn khách trong tháng này không?